Xin chào tất cả mọi người. Chào mừng các bạn đã trở lại với kênh YouTube của mình. Video ngày hôm nay là một video rất đặc biệt, hưởng ứng ngày lễ tình nhân. Mình sẽ nói về chủ đề tình yêu, nhưng không phải là tình yêu nói chung hay tình yêu của ai khác, mà là tình yêu của mình. Mình muốn chia sẻ với các bạn những bài học, những lầm lỡ và những hiểu lầm mình từng gặp trong hơn 10 năm quen biết chồng mình, Châu Vũ, một người Mỹ gốc Việt. Vậy những bài học này là gì? Và nếu có lời nhắn nhủ nào với chính phiên bản trẻ hơn của mình trước khi kết hôn, mình sẽ nói bản thân mình điều gì? Mình muốn video này là lời tâm sự chân thật đến tất cả các bạn trẻ đã yêu, đang yêu và sẽ yêu. Bạn biết không, là một người phụ nữ đã có gia đình, mình nhìn lại khoảng thời gian mình còn trẻ và mình nghĩ rằng mình đã từng có rất nhiều hiểu lầm về tình yêu và hôn nhân. Tại sao có những hiểu lầm này? Mình nghĩ có thể là vì mình chưa có nhiều kinh nghiệm sống. Những hiểu biết của mình về tình yêu thường thông qua sách vở, phim ảnh và rất nhiều câu chuyện từ người lớn, những người trưởng thành mà mình không có mặt ở đó để mình chứng kiến hay là để xác nhận cái điều đó cả. Và tình yêu là một cái gì nó rất là khó để mình có thể có câu trả lời nếu mình chưa có sự trải nghiệm thực sự. Do vậy mình muốn thông qua trải nghiệm cá nhân của mình để nói với các bạn 3 hiểu lầm mà mình thường thấy các bạn trẻ, trong đó có mình, từng gặp khi nghĩ về hôn nhân và tình yêu. Rất nhiều người cho rằng tình yêu đích thực chỉ có thể đến nếu bạn gặp đúng người ở đúng địa điểm vào đúng thời điểm. Tất nhiên, ai cũng muốn gặp đối tượng của mình vào thời điểm hoàn hảo nhất. Tuy nhiên, nếu bạn chỉ ngồi đó mà chờ đợi, hy vọng một ngày nào đó cái người thực sự hoàn hảo, cái địa điểm và thời gian không còn gì có thể chê được xuất hiện trước mặt bạn, thì rất là khó để bạn có thể gặp được một ai đó, chứ chưa từng nói đến người đó có phù hợp với kỳ vọng của bạn hay không. Và tệ hơn, có thể những người thực sự hoàn hảo với bạn lại bước qua cuộc đời bạn mà bạn không hề hay biết, vì bạn cứ mải chạy theo một bóng hình nào đó. Mình và Joe tình cờ gặp nhau trong một chuyến đi du lịch Trung Quốc năm 2009. Khi đó mình mới vừa tròn 20 tuổi và chồng mình 22 tuổi. Ở thời điểm đó mọi thứ còn rất mông lung, bọn mình còn quá trẻ để biết được tương lai sẽ như thế nào. Và trong suốt 4 năm sau đó bọn mình sống xa nhau. Joe tiếp tục cuộc sống ở Mỹ, còn mình trở về Việt Nam để tiếp tục việc học đại học và sống với gia đình mình. Đôi lúc mình tự hỏi liệu bọn mình có cơ hội nào để gặp lại nhau lần nữa, và mối quan hệ của bọn mình có khi nào vượt lên mức tình bạn hay không. Trong suốt 4 năm không gặp nhau, bọn mình chia sẻ với nhau rất nhiều thông qua email, hàng trăm hàng ngàn chiếc email nói về mọi thứ trong cuộc đời. Thế rồi bọn mình cũng có dịp gặp lại nhau một lần nữa năm 2013 khi mình sang Mỹ du học. Và đó cũng là năm đầu tiên bọn mình chính thức hẹn hò như một cặp đôi. Sau 2 năm bên nhau, bọn mình quyết định kết hôn vào năm 2015 vào một buổi lễ hết sức tối giản. Buổi lễ kết hôn chỉ có hai bọn mình và một người bạn, vừa là người đến dự kiêm một người làm chứng và cả photographer chụp ảnh cho đám cưới của bọn mình. Và rồi bọn mình có Jaden. Có lẽ mọi người nhìn vào chuyện tình yêu của mình và nghĩ rằng nó như một chuyện cổ tích hay là một câu chuyện có kết thúc có hậu. Tuy nhiên, nghĩ lại mình cảm thấy bọn mình đã gặp nhau ở một thời điểm không thể nào tệ hơn, tại một địa điểm mà chẳng có liên quan gì đến cả hai. Cũng như ở thời điểm đó, mình không nghĩ Joe là mẫu người hoàn hảo của mình. Thậm chí anh ấy còn khác xa rất nhiều so với mẫu người mà mình nghĩ rằng là mình sẽ hẹn hò hay kết hôn trong tương lai. Vậy nhưng bọn mình đều cho nhau một thứ, đó là cơ hội. Và chính cơ hội đó đưa bọn mình tới ngày hôm nay. Bạn có thể đang tự hỏi, vậy chuyện gì sẽ xảy ra nếu mình chọn nhầm người, hay là khi mình mở lòng cho tình yêu nhưng mối quan hệ đó sẽ không có kết thúc tốt đẹp, thì mình sẽ phải làm sao?
Mình tin rằng kể cả trong một mối quan hệ thất bại thì bạn cũng học được một bài học nào đó từ mối quan hệ ấy. Bạn có thể biết được chắc chắn hơn đây là mẫu người mà bạn muốn gắn bó cả đời, đây là mẫu người mà bạn không phù hợp, điều gì trong mối quan hệ nó sẽ giúp bạn phát triển mối quan hệ đó lâu dài hơn. Do vậy, đôi khi những cái mối quan hệ mà nó không thực sự thành công, nó cũng là bước đệm để đưa bạn tới con đường dẫn đến mối tình trăm năm của mình, dẫn đến người mà bạn thực sự đang mong muốn. Nhưng trước hết bạn phải cho tình yêu một cơ hội đã. Phim Hàn và những cuốn tiểu thuyết ngôn tình có thể nói với chúng ta rằng tình yêu có sức mạnh làm thay đổi mọi thứ, có thể biến chuyển một con người từ xấu thành tốt. Nhưng thực tế, tính cách, nhân phẩm, thói quen của một con người được xây dựng từ khi họ còn nhỏ, từ nền tảng giáo dục, kiến thức, từ cuộc sống của riêng họ. Rất khó để có thể thay đổi chỉ với danh nghĩa là tình yêu. Khi yêu một người, bạn sẽ phải xác định rằng bạn sẽ cần chấp nhận cả điểm mạnh và điểm yếu của người đó. Điểm mạnh, tất nhiên chúng ta sẽ phát huy. Điểm yếu, mình sẽ cần cân nhắc xem đây có phải là điều mình có thể chấp nhận được hay không. Nếu mình có thể chấp nhận được, thông qua thời gian dài bên nhau, thông qua những trải nghiệm cuộc sống, mình có thể tác động để cho nhau tốt lên. Tuy nhiên, bạn không nên có sự kỳ vọng rằng chỉ với tình yêu, một người không có động lực, không có sự quyết tâm, chỉ với những lời nói của bạn và tình yêu của bạn có thể thay đổi được họ hoàn toàn. Rất khó để làm được điều đó. Không ai trong cuộc đời là hoàn hảo. Bạn không hoàn hảo, người bạn yêu không hoàn hảo. Tuy nhiên, điều chúng ta có thể làm là tôn trọng lẫn nhau, học hỏi từ điểm mạnh và điểm yếu của nhau, bổ sung cho nhau để tình yêu của chúng ta hoàn hảo hơn. Đó là thực tế của cuộc sống và đó là thực tế của tình yêu. Rất nhiều người sợ kết hôn vì cho rằng một khi đã kết hôn, tình yêu sẽ không còn. Hay như cách mọi người vẫn nói, kết hôn là mồ chôn của tình yêu. Nhưng từ kinh nghiệm của một người đã kết hôn, mình có thể nói với các bạn rằng kết hôn thực tế nó không giết chết điều gì cả. Người giết chết tình yêu chỉ là những người đang yêu khi mà họ không còn yêu nhau nữa. Một khi các bạn không còn quan tâm đến nhau nữa, không còn cho nhau tình yêu nữa, không còn tiếp tục ngọn lửa của yêu thương nữa, đó là khi tình yêu chết chứ không phải là kết hôn. Kết hôn có chăng là chuyển hóa tình yêu sang một dạng khác. Nó không còn là thứ tình yêu nông nổi, bùng cháy, nhưng là sự yêu thương, trách nhiệm và sự tôn trọng, an ủi, động viên lẫn nhau để đi cùng nhau trong một chặng đường dài. Chỉ cần cả hai tiếp tục cố gắng, tiếp tục nỗ lực, tiếp tục nuôi dưỡng tình yêu sẽ luôn ở đó, kể cả sau khi đã kết hôn, có con và hơn thế nữa. Nhìn lại thời gian tuổi trẻ của mình nhận ra điều quan trọng nhất giúp cho mình tìm được đối tượng phù hợp và tìm được tình yêu đích thực của mình là mình biết yêu bản thân mình. Một khi mình biết yêu bản thân mình hiểu rằng mình có thể sống với riêng mình có thể không cần ai hết, mình thậm chí không cần tình yêu, không cần kết hôn, mình vẫn có thể yêu bản thân mình. Lúc đó mình mới cảm thấy tự tin khi bước vào một mối quan hệ, mình không phụ thuộc vào ai cả, mình chỉ tìm đối tượng, mình chỉ tìm tình yêu phù hợp cho mình mà thôi. Khi đó và chỉ khi đó mình mới cảm thấy mình tìm được tình yêu của mình. Mình chúc tất cả các bạn đã yêu, đang yêu và sẽ yêu một mùa Valentine hạnh phúc. Và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Bye!